Xin chào tất cả các bạn nha. Thì mình cũng vừa mới vô cái trang web của Sở Di trú mình xem là về cái thị thực visa nông nghiệp này. Thì mình thấy cái thị thực visa 403 thì nó đã có rồi. Nhưng bên cạnh đó thì để tuyển những cái nước qua làm việc nông trại nông nghiệp thì hiện nay thì trong cái đợt 1 này thì chỉ có 10 những cái nước quốc đảo Thái Bình Dương mà thôi. Nhưng mà mình nghĩ rằng là nếu như mà những nước ASEAN thì sẽ đi vào những cái đợt thứ hai là vào tầm từ tháng 4 năm sau là sẽ có 10 nước ASEAN, trong đó có Việt Nam của mình ha. Nhưng mà vì sao là hiện tại bây giờ nó có cái đợt 1 là bởi vì trong cái lúc này là cái tình hình nó đang gấp rút về vấn đề nhân công á, cho nên là những cái nước nào, những cái quốc đảo đó thì đã từng đi qua bên đây làm việc rồi. Chính vì vậy thì bây giờ họ mới đem những cái người đó qua trước. Cho nên là trong cái khoảng thời gian mà từ bây giờ cuối năm cho đến tháng 3 năm sau thì nước Úc họ sẽ có cái thời gian để mà nói chuyện song phương với 10 nước ASEAN. Thì sau khi nói chuyện song phương ASEAN rồi thì nó sẽ tiến hành trong cái đợt 2 này, và cái đợt 1 cũng là cái đợt thử nghiệm. Cho nên chính vì vậy các bạn cũng đừng có ngạc nhiên là tại sao cái đợt 1 không có Việt Nam. Thì mình nói như vậy để các bạn yên tâm ha. Xin lỗi các bạn. Thì đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai thì như cái bản khung sườn pháp lý mà cái video trước mình cũng đã nói cho tất cả các bạn rồi, thì cái visa này không có đề cập tới vấn đề là tiếng Anh, và cũng như cái độ tuổi là bao nhiêu không có đề cập tới. Và cái độ tuổi mà thấp nhất là 21 tuổi. Còn độ tuổi giới hạn thì không có đề cập tới vấn đề độ tuổi. Mình không biết là trong cái đợt 2 này thì cái visa này có update thêm về hai cái điều đó hay không thì mình không biết. Nhưng mà trên cái thực tế hiện tại bây giờ thì mình thấy là không hề có nói về vấn đề tiếng Anh cũng như là độ tuổi cụ thể. Đó là cái điều thứ hai mình muốn cập nhật cho tất cả các bạn. Vấn đề thứ ba thì là xin lỗi các bạn. Vấn đề thứ ba thì là bắt buộc phải có người chủ bảo lãnh. Điều đó là điều đương nhiên, bắt buộc. Nếu như những người chủ mà không được sự chấp thuận của Bộ Nông nghiệp cũng như là Bộ Di trú, xin lỗi các bạn, Bộ Ngoại giao thì những chủ nông trại cũng không có được phép bảo lãnh các bạn. Những người chủ nào đã được Bộ Nông nghiệp và Bộ Ngoại giao chấp thuận rồi thì những người chủ đó mới được phép bảo lãnh các bạn từ bên những người nước ASEAN qua trong cái đợt 2. Đó là như vậy, đó là điều thứ ba. Điều thứ tư là bạn phải nộp cái xin visa này ở ngoài nước Úc. Thì mình cũng đã nói về cái bản khung sườn rồi ha, thì mình xin nhắc lại một chút vậy thôi. Lần nộp qua nước Úc ha, được người chủ bảo lãnh và viết thư mời để qua bên đây làm việc trong cái vùng nào của người chủ đó, hoặc cái farm nào của người chủ đó ha. Đó là như vậy. Ví dụ như bây giờ mình trong một cái thời gian mà 7 tháng cho đến 9 tháng, 7 tháng cho đến 9 tháng thì mình phải ở và làm việc trong cái chỗ đó. Ví dụ cái visa của bạn là họ cấp cho bạn 7 tháng hay 9 tháng, thì khi mà bạn qua đây bạn làm thì bạn chỉ làm việc cho người chủ đó thôi, chứ không được phép làm việc cho bất cứ một người nào khác, trừ khi có vấn đề nào liên quan đến chủ farm hay như thế nào đó thì bạn mới có quyền đổi qua một cái chỗ khác. Ví dụ như là trường hợp là bị bóc lột, đó là ví dụ thứ nhất. Ví dụ thứ hai là cái farm này nó hết việc rồi. Ví dụ bạn qua bạn làm như vậy thì bạn hết việc, bạn không có việc làm tiếp thì bạn có quyền đi qua một cái farm khác của người chủ khác bạn làm, thì có quyền làm cái điều đó. Đó là có quyền ha. Rồi bên cạnh đó thì về vấn đề sức khỏe, khi các bạn đi khám sức khỏe thì các bạn phải đáp ứng tất cả những yêu cầu về sức khỏe. Khi mà cái nơi khám sức khỏe của các bạn sẽ có một cái list để các bạn đi khám sức khỏe. Nếu như những cái trường hợp các bạn bị bệnh lao nè, bệnh phổi nè, bệnh viêm gan B nè, nói chung những cái bệnh nào mà nó có sự truyền nhiễm cho cộng đồng thì những cái bệnh đó bạn chắc chắn sẽ không được pass về vấn đề sức khỏe, không được cho qua đó, không được cho qua về vấn đề sức khỏe. Thì khi mà các bạn đi qua Úc thì các bạn mình không biết là cái trường hợp mà mua bảo hiểm y tế này thì những người chủ sẽ mua cho bạn trước khi các bạn qua, hay là khi các bạn qua bên Úc
bên này rồi các bạn đi làm thì những người chủ sẽ mua cái bảo hiểm cho các bạn. Thì mình không biết là trường hợp nào, nhưng anyway thì bắt buộc các bạn phải mua bảo hiểm y tế để mà bảo hiểm về cho các bạn rồi trong những cái thời gian các bạn làm việc và sống tại Úc thì bắt buộc các bạn phải mua bảo hiểm y tế ha. Ok, thì thí dụ như và điều nữa là các bạn chưa bao giờ bị từ chối hoặc hủy visa trước đó. Trong trường hợp nào, giả sử như thí dụ các bạn đã từng xin visa một lần và đã bị hủy rồi thì các bạn cũng sẽ không được phép tham gia trong cái xin cái visa nông nghiệp này. Hoặc là các bạn đã bị hủy cái visa thì các bạn cũng không được phép xin cái visa nông nghiệp này. Tại vì tất cả những người nào đã bị từ chối hoặc là hủy visa trước đó thì các bạn không được xin cái visa này. Mình cũng xin lưu ý cho tất cả các bạn một điều: nếu như sau này các bạn không có xin visa này hoặc là xin bất kỳ visa khác thì các bạn phải làm một cái hồ sơ như thế nào đó, hoặc là các bạn liên lạc với một cái công ty luật sư di trú để các bạn làm xin cái visa. Khi mà các bạn xin visa, trường hợp mà hồ sơ của bạn bị bác về thì cái luật sư di trú đó phải biết là tại sao cái visa của bạn bị bác. Và tất nhiên khi mà lãnh sự quán họ bác cái visa của bạn thì phải có nêu lý do. Phải có nêu lý do là tại sao cái visa này bị bác. Trong cái visa nông nghiệp này mình ví dụ giống như cái clip trước mình đã ví dụ rồi, là nếu như cái visa của bạn bị bác, có rất nhiều cái trường hợp mà bên cạnh đó cái trường hợp có thể nói là họ find out ra những người chủ nào mà có những cái không tốt, có những cái một cái quá khứ gì đó làm không tốt, giống như là ăn quỵt tiền lương, bóc lột nhân công đại khái gì đó, thì họ sẽ bác cái visa đó của các bạn, bác cái đơn đó. Trường hợp thứ hai là cái người chủ tự động rút cái đơn bảo lãnh thì cái visa của bạn cũng sẽ bị bác. Và cái trường hợp thứ ba là khi người ta xét cái hồ sơ của bạn thì người ta sẽ thấy bạn là trước đó đã từng bị hủy visa, là họ sẽ bác cái đơn. Rồi thứ tư là họ thấy cái sức khỏe của bạn không tốt, họ sẽ bác cái visa. Rồi thứ năm là các bạn đã từng có những tiền án tiền sự một cái nước nào đó là bị bác visa. Thì đây là những cái trường hợp mà các bạn sẽ bị bác cái visa, và khi lãnh sự quán bác visa thì sẽ nói rõ là tại sao cái visa của bạn bị từ chối đó. Thì khi mà các bạn bị như vậy thì các bạn phải liên lạc với lại luật sư, và luật sư đó sẽ đứng ra kháng cáo để xin lại cái visa đó cho các bạn. Tuyệt đối các bạn đừng bao giờ để một cái visa bị khước từ hoặc là bị bác, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng sau này về những cái visa khác, hoặc là cái tương lai sau này. Thí dụ như mình đi du lịch, mình đi du học hay là đi làm một cái gì đó thì xin ra một cái visa khác thì chắc chắn là mình sẽ bị ảnh hưởng. Cho nên khi mà thí dụ như bị bác cái visa vậy, mình phải liên lạc với luật sư, và luật sư làm mọi cách để lấy lại cái visa này, lấy cho bằng được. Khi mà đã nộp vô rồi thì bắt buộc phải có visa, chứ các bạn đừng để bị từ chối. Thí dụ như các bạn bị thiếu giấy tờ gì, người ta sẽ kêu các bạn bổ sung, các bạn bổ sung vô. Trường hợp thí dụ như bây giờ không, giấy tờ của mình đầy đủ nhưng mà do không phải là yếu tố từ nơi mình mà yếu tố do một người thứ ba, ví dụ là một người chủ, yếu tố từ một người chủ, thì các bạn phải nhờ luật sư. Khi mà người ta bác cái lãnh sự quán bác cái hồ sơ của các bạn á, thì các bạn phải nhờ luật sư hoặc nhờ cái dịch vụ di trú đó kiếm một cái nơi khác và làm một cái nơi khác lưu trữ đó và để tiếp tục cái visa, chứ đừng để bị bác visa, chứ đừng để bị hủy visa. Thì khi các bạn bị hủy visa thì các bạn sẽ ảnh hưởng tới những cái thời gian về sau này nó rất là lớn. Bởi vì sau này ví dụ bạn không đi được cái này đi, mình ví dụ đi, bạn bị bác mà không, bạn nói thôi mệt tôi không đi nữa. Nhưng mà sau này á, nếu như các bạn đi nước khác thì ok, nhưng mà các bạn đi nước Úc á, các bạn sẽ không đi được nữa, bởi vì các bạn đã từng bị hủy visa rồi, bị bác cái visa rồi. Các bạn xin du lịch không được, các bạn xin đi cái trường hợp các bạn học tay nghề hay là biết giỏi cái gì đó, các bạn xin không được. Chính vì vậy là các bạn làm gì làm, đã nộp vô quyết lấy là phải lấy cho được, phải lấy cho được. Chứ mà các bạn nghĩ thôi kệ bỏ qua luôn là nó sẽ ảnh hưởng.
Bây giờ hiện tại các bạn bỏ qua các bạn không sao, các bạn ở Việt Nam luôn, các bạn không đi Úc nữa thì cái chuyện nó không nói rồi. Nhưng mà nếu các bạn có nghĩ tới là sẽ quyết tâm lần 2 hay như thế nào đó, thì các bạn ngay lần đầu này, thay cái lần đầu này các bạn đừng để cái visa nó bị hủy. Thì mình nên lưu ý nhắc các bạn như vậy, khi đã nộp vô xin rồi thì phải lấy cho bằng được, giá nào cũng phải lấy cho bằng được. Để mình nhắc nhở cho các bạn vậy để các bạn biết ha. Ok, thì hiện tại thì mình cũng xin cập nhật thêm những cái chi tiết như vậy để cho các bạn hiểu rõ rằng là cái visa này 403 này thì nó đã có rồi. Và cái đợt đầu là những cái nước quốc đảo ở Thái Bình Dương thì sẽ qua cái đợt đầu. Song song những cái tháng này, những cái tháng bây giờ cho đến tháng 4 năm sau á, thì chính phủ Úc sẽ nói chuyện song phương với 10 nước ASEAN để mà có một cái thống nhất. Rồi lúc đó mình nghĩ là vài tháng nữa thì sẽ có cái điều kiện cụ thể dành cho những cái công nhân vụ mùa làm nông nghiệp này của 10 nước ASEAN. Nó sẽ có những cái chi tiết cụ thể, nó sẽ nằm ở trong đây. Hiện tại bây giờ mình thấy là chỉ có những cái quốc đảo Thái Bình Dương thôi, và cái điều kiện tiếng Anh không có, điều kiện độ tuổi không có. Thì mình cũng hy vọng rằng là sau khi mà Úc đã nói chuyện với 10 nước ASEAN rồi thì những cái điều kiện này nó cũng sẽ giống như những cái điều kiện mà với những cái 10 quốc đảo, mấy cái nước quốc đảo Thái Bình Dương này, không có tiếng Anh và không có giới hạn độ tuổi. Thì mình cũng xin chia sẻ những cái thông tin mới cho tất cả các bạn ha. Các bạn nên nhớ là những cái bệnh truyền nhiễm khi khám sức khỏe là các bạn sẽ bị bác ha, các bạn không đi được. Và đi là chỉ đi có một mình thôi, không có đem chồng hoặc là vợ con. Chồng đi thì không có vợ con, vợ đi thì không có chồng con, ví dụ vậy. Rồi đó thì mình cũng xin chia sẻ như vậy ha. Và các bạn nên nhớ là các bạn nên cố gắng học tiếng Anh, mặc dù bây giờ hiện tại không có thấy không có nói về tiếng Anh, nhưng mà cái tiếng Anh là cái mà mình thấy nó rất cần thiết dành cho tất cả các bạn. Cho nên là làm gì làm thì các bạn tự đặt ra cho mình đi, các bạn tự đặt ra cho mình là phải có tiếng Anh đi, tự đặt cho mình thôi, chứ ở đây mình không có đặt cho các bạn. Nhưng mà các bạn phải tự đặt cho mình là phải cần tiếng Anh. Học được bao nhiêu thì học, vô được bao nhiêu thì vô, các bạn cứ học. Thì bây giờ hiện tại là không có cần tiếng Anh với lại độ tuổi rồi đó. Nhưng mà mình không biết là trong những cái thời gian tới cái visa 403 này có update thêm về hai cái điều đó cho những 10 nước ASEAN hay không, cái đó mình không biết. Nhưng mà hiện tại bây giờ mình cũng rất là hy vọng là những cái gì visa 403 hiện tại dành cho những quốc đảo Thái Bình Dương nó cũng sẽ áp dụng cho 10 nước ASEAN, nó cũng giống như vậy. Thì mình rất mong như vậy. Thì 10 nước ASEAN trong đó có Việt Nam mình nghĩ sẽ đi vào cái đợt 2, đi vào cái đợt thứ 2 ha. Ok, thôi mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc các bạn may mắn và các bạn nhé tiếng Anh nha, được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Ok, mình hẹn gặp lại các bạn vào video clip sau của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.